Hành tinh của chúng ta là một thế giới của những điều kỳ diệu, nhưng ẩn sâu dưới những con sóng là một vương quốc bí ẩn hơn bất kỳ nơi nào khác. Biển sâu, thế giới rộng lớn, an dấu này bao phủ hơn một nửa bề mặt trái đất, nhưng vẫn còn phần lớn chưa được khám phá. Chúng ta đã đưa con người lên mặt trăng, nhưng lại biết rất ít về những độ sâu lớn nhất của đại dương. Trong nhiều thế kỷ, biển sâu là một nơi đầy huyền thoại, nơi trú ngụ của những con thủy quái và rắn biển. Ngày nay, khoa học đã thay thế truyền thuyết, nhưng cảm giác kỳ diệu vẫn còn đó. Mọi chuyện thám hiểm xuống vực thẳm đều mang về những khám phá thách thức sự hiểu biết của chúng ta về sự sống. Ở đây, ánh sáng mặt trời không bao giờ chiều tối, nhiệt độ gần như đóng băng và áp suất thì vô cùng lớn. Làm thế nào mà sự sống có thể tồn tại trong những điều kiện khắc nghiệt như vậy? Nó đã mang những hình thái nào? Nó có thể dạy chúng ta điều gì về khả năng phục hồi? Khi lần xuống vực thẳm, màu xanh lam dần chuyển sang đen, hơi ấm biến mất và sức nặng của nước trở nên choáng ngợp. Tuy nhiên, đây không phải là một khoảng trống, nó là một hệ sinh thái phát triển mạnh mẽ, năng động, chứa đầy những sinh vật kỳ lạ hơn cả tưởng tượng. Hành trình vào biển sâu là một hành trình khám phá, một cuộc thám hiểm về giới hạn của sự sống và sức mạnh của quá trình tiến hóa. Những cư dân ở đây đã phát triển những khả năng thích nghi phi thường để tồn tại trong bóng tối và áp lực. Chúng là những bậc thầy của một thế giới không có ánh sáng, tìm ra những cách thức khéo léo để săn mồi, giao tiếp và sinh sản. Hiểu biết về thế giới này là rất quan trọng để đánh giá cao mạng lưới sự sống độc đáo làm cho hành tinh của chúng ta trở nên quý giá. Biển sâu bắt đầu từ nơi ánh sáng mặt trời kết thúc, tại vùng trảng vắng, khoảng 200 mét dưới mặt nước. Ở đây, ánh sáng mờ dần thành màu xanh ma quái, quá yếu để quảng hợp. Lần sâu hơn, bạn sẽ bước vào vùng nửa đêm, bóng tối tuyệt đối, đêm vĩnh cửu. Nhiệt độ giảm xuống chỉ còn trên mực đóng băng một chút, làm chậm quá trình trao đổi chất và buộc sự sống phải tiết kiệm năng lượng. Áp suất là rất lớn, ở độ sâu 4.000 mét, nó lớn hơn 400 lần so với bề mặt. Chỉ những tàu lan kiên cố như pháo đài mới có thể chịu được sức ép không ngừng này. Thức ăn khan hiếm, không có thực vật nào mọc ở đây. Sự sống phụ thuộc vào tuyết biên, một dòng mưa chậm của các mảnh vụn hữu cơ từ phía trên. Mọi miếng mới đều quý giá, và các sinh vật biển sâu là những chuyên gia nhặt rác. Sự kết hợp giữa bóng tối, lạnh giá và áp suất này tạo ra một trong những môi trường sống thách thức nhất trái đất. Tuy nhiên, sự sống vẫn tồn tại, thích nghi để sống sót ở nơi tưởng chừng như không thể. Biển sâu là một thế giới của những điều cực đoan, nhưng cũng của sự kiên cường đáng kinh ngạc. Làm thế nào sự sống có thể tồn tại dưới áp lực khủng khiếp như vậy? Thông qua những sự thích nghi sinh học đáng kinh ngạc, các sinh vật biển sâu không có các khoảng chứa khí như phổi hoặc bong bóng bơi. Cơ thể chúng chủ yếu là nước, có khả năng chống nén. Thịt của chúng có dạng gelatin, xương linh hoạt, cân bằng hoàn hảo với áp lực xung quanh. Các phân tử chuyên biệt gọi là piezolytes bảo vệ tế bào của chúng, cho phép quá trình trao đổi chất tiếp tục ngay cả trong vực thẳm. Sự khan hiếm thức ăn thúc đẩy các chiến lược sinh tồn độc đáo, miệng lớn, dạ dày có thể mở rộng và sẵn sàng ăn bất cứ thứ gì. Một số có thể nuốt con mồi lớn hơn chính chúng, duy trì sự sống qua những khoảng thời gian dài đói khát. Nhiều loài có lối sống ít vận động, di chuyển chậm để tiết kiệm năng lượng. Quá trình trao đổi chất chậm của chúng có nghĩa là chúng lớn chậm, sống lâu và sinh sản không thường xuyên. Một số loài cá mập và cá biển sâu có thể sống hàng thế kỷ, thể hiện sự kiên nhẫn và sức chịu đựng. Cuộc sống ở đây diễn ra chậm rãi, nhưng đó là một chiến lược thành công. Quá trình tiến hóa đã tạo ra những sinh vật hoàn toàn phù hợp với biển sâu vĩnh cửu, không thay đổi. Vực thẳm khắc nghiệt, nhưng sự sống tìm thấy một con đường. Biển sâu là một minh chứng cho sự thích nghi và sinh tồn chống lại mọi khó khăn. Cá cần câu là một biểu tượng của biển sâu, thích nghi hoàn hảo với vùng nửa đêm. Đặc điểm nổi bật nhất của nó, một mối nhừ phát sáng, được tạo ra bởi vi khuẩn phát quang sinh học, treo lung lăng trên đầu. Trong bóng tối hoàn toàn, ánh sáng này không thể cưỡng lại đối với con mồi, thu hút chúng đến gần hàm răng khổng lồ của cá cần câu. Với một cú độp bất ngờ, cá cần câu nuốt chửng nạn nhân, một cách sử dụng ánh sáng khéo léo để săn mồi trong bóng tối. Cuộc đời của cá can câu tiết lộ một sự thích nghi kỳ lạ khác, cách tiếp cận độc đáo của nó đối với sự sinh sản. Con đực rất nhỏ, mục đích duy nhất của nó là tìm con cái bằng cách theo dõi ánh sáng và mùi hương của nó. Khi tìm thấy, nó bám vào, hòa nhập vào cơ thể con cái và trở thành nguồn tinh trùng vĩnh viễn. Một số con đực có thể gắn vào một con cái duy nhất, đảm bảo sự sinh sản trong khoảng không rộng lớn. Sự thích nghi cực đoan này giải quyết vấn đề tìm bản tình ở biển sâu. Cá cần câu là một bậc thầy sinh tồn, sử dụng ánh sáng và sinh học để phát triển mạnh ở nơi ít loài khác có thể. Câu chuyện của nó là một minh chứng cho sự sáng tạo của quá trình tiến hóa. Ở biển sâu, các quy tắc của sự sống được viết lại. Cá cần câu là bằng chứng cho thấy ngay cả trong bóng tối, sự khéo léo vẫn tỏa sáng.
Mục ma cà rồng là một hóa thạch sống của biển sâu. Mặc dù có cái tên và vẻ ngoài đáng sợ, nó là một sinh vật sống sót hiền lành, không phải là kẻ săn mồi. Nó phát triển mạnh trong vùng thiếu oxy tối thiểu, nơi ít loài khác có thể sống. Máu của nó chứa một loại protein đặc biệt, hemocyanin, cho phép nó chiết xuất oxy một cách hiệu quả. Với cơ thể gelatin, có độ nội trung tính, nó nổi dễ dàng, tiết kiệm năng lượng. Khi bị đe dọa, nó lớn mình ra ngoài, phơi bày các gai nhọn và giải phóng một chất nhảy phát sáng, dính để làm rối loạn kẻ săn mồi. Không giống như những kẻ săn mồi, mục ma cà rồng là một loài ăn manh vụn, ăn tuyết biển bằng những sợi lông dài, có thể co rút. Những sợi lông nhỏ trên những sợi này bắt giữ các mảnh vụn hữu cơ mà nó cao ra và ăn. Cách kiếm ăn thụ động này phù hợp với lối sống ít năng lượng và sự khan hiếm con mồi của nó. Mục ma cà rồng không phải là một con quái vật, mà là một di vật đầy tài nguyên, thích nghi hoàn hảo với môi trường sống khắc nghiệt của nó. Nó là một lời nhắc nhở rằng sự sống sót ở biển sâu thường có nghĩa là sự hiền lành, không phải sự hung dữ. Quá trình tiến hóa đã định hình nó thành một bậc thầy về sức chịu đựng. Mục ma cà rồng là một biểu tượng của những kỳ quan cổ xưa, ăn dấu của biển sâu. Năm 1977, các nhà khoa học đã phát hiện ra các miếng phun thủy nhiệt, những mạch nước phun dưới nước phun ra nước dầu khoáng chất trên đáy đại dương. Xung quanh những miếng phun này, trong bóng tối hoàn toàn và áp lực khủng khiếp, họ đã tìm thấy những cộng đồng sự sống phát triển mạnh mẽ. Những hệ sinh thái này không được cung cấp năng lượng bởi ánh sáng mặt trời, mà bởi năng lượng hóa học từ chính trái đất. Các miếng phun, hay ông khói đen, hình thành ở các sống núi giữa đại dương, nơi các mảng kiến tạo tách ra, tạo ra những cảnh quan kịch tính, kỳ lạ. Ở đây, vi khuẩn hóa tổng hợp và vi khuẩn cổ sử dụng các hóa chất như hydrosulfide để tạo ra năng lượng, hình thành nền tảng của một mạng lưới thức ăn độc đáo. Những vi khuẩn này phát triển thành thảm hoặc sống cộng sinh bên trong động vật, cung cấp dinh dưỡng trong một thế giới không có ánh sáng mặt trời. Những cư dân miệng phun nổi bật nhất là giun ống khổng lồ, dài tới 2 mét, không có miệng hoặc ruột. Chúng hoàn toàn dựa vào vi khuẩn cộng sinh bên trong cơ thể để chuyển đổi hóa chất từ miệng phun thành thức ăn. Lông mao màu đỏ của giun hấp thu hóa chất và oxy, nuôi vi khuẩn, đến lượt vi khuẩn lại nuôi giun. Sự hợp tác này là một kỳ công của sự thích nghi, cho phép sự sống phát triển mạnh ở một nơi từng được cho là không thể. Các miếng phun thủy nhiệt tiết lộ rằng sự sống có thể phát triển mạnh mà không cần ánh sáng mặt trời, được cung cấp năng lượng bởi nhiệt bên trong trái đất. Những ốc đảo này là một minh chứng cho sự khéo léo của quá trình tiến hóa. Biển sâu đầy bất ngờ, viết lại các quy tắc của sự sống. Các miếng phun thủy nhiệt không phải là những ốc đảo duy nhất ở biển sâu đâu nha. Các dòng rò lạnh cũng là một loại khác đó. Ở đây, các chất lỏng dầu khí methane và hydrosulfurori chậm từ đáy biển cung cấp năng lượng cho các cộng đồng sống động. Không giống như các miếng phun, các dòng rò lạnh ổn định trong hàng nghìn năm, hỗ trợ các sinh vật lớn sống lâu, ví dụ như các cánh đồng trải thâm vi khuẩn trăng và các cấu trúc đá kỳ lạ. Vi khuẩn hóa tổng hợp tạo thành nền tảng của mạng lưới thức ăn, chuyển hóa hóa chất để tạo ra năng lượng. Chai chứa các vi khuẩn này trong mảng của chúng, lọc hóa chất và tạo ra thức ăn. Các bãi chai tạo ra môi trường sống cho cửa, tôm, ốc và cá. Giun ống ở các dòng rò lạnh có thể sống hơn 250 năm, nằm trong số những động vật sống lâu nhất trên trái đất. Các dòng rò lạnh cho thấy rằng hóa tổng hợp phổ biến, không hiếm, ở đại dương sâu. Bất cứ nơi nào có năng lượng hóa học, sự sống đều tìm thấy một con đường. Các hệ sinh thái ẩn giấu của biển sâu là cổ xưa, kiên cường và đầy bất ngờ. Biển sâu có vẻ xa xôi, nhưng nó rất quan trọng đối với sức khỏe hành tinh của chúng ta. Các đại dương được kết nối với nhau. Điều gì xảy ra ở biển sâu ảnh hưởng đến bề mặt và ngược lại. Đại dương sâu hoạt động như một bể chứa nhiệt khổng lồ, hấp thu nhiệt dư thừa trong khí quyển và làm chậm sự nóng lên toàn cầu. Nó cũng là bể chứa carbon hoạt động lớn nhất, khóa carbon trong hàng thiên niên kỷ thông qua bơm sinh học. Thực vật phù du hấp thu carbon ở bề mặt, khi chúng chết, chúng chìm xuống, nuôi dưỡng sự sống ở biển sâu hoặc lắng xuống thành trầm tích. Quá trình này giúp điều hòa khí hậu của chúng ta. Biển sâu thúc đẩy sự lưu thông đại dương toàn cầu, vận chuyển nhiệt, oxy và chất dinh dưỡng trên toàn thế giới. Sự lưu thông này duy trì sự sống cả ở vực thẳm và trên bề mặt, cung cấp năng lượng cho các nghề cá và hệ sinh thái. Đa dạng sinh học biển sâu chứa đựng tiềm năng chưa được khai thác cho y học, công nghệ sinh học và công nghiệp. Những sự thích nghi độc đáo có thể truyền cảm hứng cho các loại thuốc, enzyme và giải pháp mới cho những thách thức của con người. Biển sâu là một thư viện đổi mới sinh học, đang chờ được khám phá. Sức khỏe của nó không thể tách rời khỏi sức khỏe của chúng ta. Biển sâu không tránh khỏi tác động của con người đâu các bạn. Ô nhiễm nhựa giờ đã xuống tới những rãnh sâu nhất và những hạt vị nhựa bé tí đã len lỏi vào chuỗi thức ăn cổ xưa rồi. Chúng ta chưa biết hết hậu quả lâu dài, nhưng chắc chắn là sẽ gây hại cho những loài sinh vật chậm chạp và nhạy cảm ở đó. Biến đổi khí hậu cũng đang đe dọa biển sâu đầy.
Khi đại dương hấp thu nhiều khí CO2 hơn, nước sẽ bị axit hóa, khiến san hô và các loài có vỏ khó sống hơn. Nhiệt độ tăng còn làm mất đi sự cân bằng mong manh của các hệ sinh thái biển sâu nữa. Mối đe dọa lớn nhất hiện nay là việc khai thác khoáng sản quý giá ở biển sâu. Việc khai thác này sẽ phá hủy môi trường sống đã hình thành hàng nghìn năm, làm nghẹt thở sự sống và giải phóng chất độc hại. Để phục hồi lại có thể mất hàng thế kỷ, hoặc thậm chí là không bao giờ được. Chúng ta đang đứng trước một ngã ba đường, một là mạo hiểm phá hỏng thế giới này trước khi chúng ta kịp hiểu nó, hai là hành động như những người bảo vệ có trách nhiệm. Chúng ta cần ủng hộ nghiên cứu và đưa ra những biện pháp bảo vệ thật mạnh mẽ cho các hệ sinh thái mong manh này. Số phận của biển sâu nằm trong tay chúng ta đó. Hãy khám phá với sự tò mò, nghiên cứu với sự tôn trọng và bảo vệ với tầm nhìn xa. Những kỳ quan tĩnh lặng, tối tăm của biển sâu xứng đáng được tồn tại cho các thế hệ mai sau.